nó không còn sáng nữa. Mẹ nó có chút ngoài đẹp đâu. Chưa. Đằng trước nó sáng đẹp. Cứ Photoshop là đẹp hết. Về nó xóa hết. Không, đằng trước đẹp hơn. Cứ đi thoải mái đi, xong lúc nào xem ấy thì quay chậm nó cũng được. Thế. Nhìn hoa đi, nhìn hoa đi. Không không không, nhìn đây đã, nhìn đây, nhìn hoa đi. Nhìn đây đã. Cười hẳn hoi đi bà. Cười tươi đây, đừng có cái chỗ này tối ảnh quá. À, nhìn hoa đi. Rồi. Ok. Kiểu gì nữa nhỉ? Xong cơ thay nhá. Xong không thay với quần áo à? Đây tớ thay bây giờ đây.